Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau bao ngày mong ngóng, cuối cùng ở tập 205, đám tiểu quái vật Sử Lai Khắc Thất Quái đã chính thức trở về đất liền. Trailer tập mới nhất mở ra là hình ảnh cả khu rừng đang bốc cháy mãnh liệt. Đây là nơi diễn ra cuộc đối đầu giữa Tần Minh Lão Sư và Quỷ Đấu La. Giống như mình dự đoán trong trailer tập 204, rõ ràng Tần Minh đã bị Quỷ Đấu La lấy mạng. So về thực lực, cấp bậc hồn lực thì Quỷ Đấu La có đủ lý do kiêu ngạo mà không để Tần Minh vào mắt. Điều này cũng dễ hiểu vì sao trong những hình ảnh mới được hé lộ, chỉ có thân ảnh ngạo nghễ của Quỷ Đấu La cùng tiếng kêu thất thanh của đám học viên Sử Lai Khắc. Trong nguyên tác vốn không có nhắc đến Tần Minh có hồn cốt, nhưng diễn biến phim đã có chút thay đổi. Sau khi bỏ mạng, một khối hồn cốt của Tần Minh đã xuất hiện trên mặt đất. Đen đủi hơn là nó còn bị Quỷ Đấu La dùng chân dẫm lên không thương tiếc. Có ý kiến cho rằng Tần Minh vì muốn đồng quy vu tận cùng Quỷ Đấu La, ngay phút cuối đã liều mình tự bạo dẫn đến vụ cháy tàn khốc kia. Nhưng là Quỷ Đấu La quá mạnh nên cuối cùng kết cục cũng chỉ có một. Dù là như thế nào đi chăng nữa thì sự hy sinh của Tần Minh cũng rất đáng tiếc đúng không các bạn? Và một điều mình chắc chắn khi Tần Minh xuất hiện lên đến 3 tập phim và bị hẹo chính là chủ đích của phía đạo diễn phim. Đầu tiên nó thể hiện tầm quan trọng của Tần Minh trong vai trò nhân vật giúp đẩy tình tiết lên cao trào. Sau là cho Đường Tam có thêm một lý do để lấy mạng Quỷ Đấu La trả thù cho lão sư của mình. Lúc này tại đấu trường Tây Lỗ Thành, đội quân thiên đấu cùng Tinh La Đế Quốc đã bị người của Vũ Hồn Đế Quốc bao vây, chiếm đánh bất ngờ. Với thực lực mạnh mẽ đến từ hàng ma đấu la 96 cấp cùng sức mạnh bí ẩn đến từ thất đại tông môn, thì Hoàng đế Tuyết Băng lúc này có mọc thêm cánh cũng khó lòng chạy thoát. Tưởng chừng như số mệnh của bọn họ sẽ kết thúc tại đây. Nếu không có gì thay đổi thì ngày này sang năm sẽ là ngày giỗ của tất cả mọi người. Rất may đám 7 con quái vật đã kịp lúc từ Hải Thần Đảo trở về. Bọn họ đã biến mất nhiều năm như thế, lúc này xuất hiện khiến tất cả mọi người đều ngỡ ngàng. Đám thiếu niên anh tài này đã cứu hai đại đế quốc khỏi tay của tử thần. Trên không trung lúc này, Đường Tam là người đối đầu trực tiếp với hàng ma đấu la. Sau khi đỡ một đòn từ vị phong hào đấu la kia, đồng dạng phóng về phía hắn một đòn công kích. Hàng ma đấu la lúc đầu có chút bất ngờ, tiếp đến là vô cùng cao hứng. Bao nhiêu năm qua hắn chưa từng có đối thủ, hiện tại không ngờ thiếu niên trẻ tuổi trước mắt lại khiến hắn muốn đấu một trận thống khoái. Nghĩ rồi hắn xuất ra bản thể của cây gậy màu vàng vẫn luôn cầm trong tay. Thanh vũ khí kia rất nhanh biến ảo hóa thành một cây gậy khổng lồ, toàn thân toát ra ánh đỏ chói mắt, đồng thời hướng phía Đường Tam đánh xuống. Tránh né được một đòn này, Đường Tam rút ra Hạo Thiên Truy trực tiếp đối chặn lại. Khi hai kiện vũ khí va chạm, tạo ra tiếng nổ inh tai nhức óc cùng uy áp mãnh liệt như phá nát hư không. Hàng ma đấu la thấy Đường Tam phóng xuất Hạo Thiên Truy, liền cảm thấy thập phần thú vị. Hắn xoay tròn cây gậy trong tay, hình thành một quyền liên tiếp phóng công kích về phía đối phương. Lúc này dưới áp lực công kích mạnh mẽ, Đường Tam điều động thân thể, hai tay vận công phát động ra làm ngân hổ kình kính chi diệt, khiến toàn thân hắn nhất thời được bao quanh bởi tử sắc quang mang. Sau đó Đường Tam nhanh chóng vung cao Hạo Thiên Truy trong tay đập thẳng xuống đầu hàng ma đấu la một kích toàn lực, nhưng là danh xưng phong hào đấu la cũng không phải tầm thường. Hàng ma đấu la khéo léo tránh thoát một kích này, bay về phía sau mấy bước, mà mặt đất nơi Hạo Thiên Truy theo quán tính đánh xuống đã vỡ tan, nương theo những vết nứt dài là mảnh vỡ bắn ra bay loạn xạ trong không trung. Một màn này khiến tất cả những người chứng kiến kinh hãi. Đường Tam hắn còn trẻ như thế mà đã sở hữu sức mạnh tuyệt đỉnh như vậy, tiềm lực trong tương lai là vô hạn lượng. Đám lục quái lúc này cũng không rảnh rỗi mà trực tiếp gia nhập vào chiến trường giải cứu đội quân. Đế Mộc Bạch cùng Chu Trúc Thanh phối hợp ăn ý với chiêu võ hồn dung hợp kỹ U Minh Bạch Hổ Trảo, đang đối đầu chính diện với võ hồn là một con linh thú của tên nam nhân vạn vỡ phía đối phương. Áo tư tạp đồng dạng cũng phóng ra phục chế kính tượng trang sao chép hồn kỹ là một con gấu Bắc Cực khổng lồ không ngừng đánh lui chiến trận. Ma Hồng Tuấn trên không trung một thân rực lửa, hai cánh phượng hoàng của hắn liên tiếp phát ra công kích vô cùng mãnh liệt. Vinh Vinh cũng không rảnh rỗi mà xuất ra võ hồn chân thân là Cửu Bảo Lưu Ly Tháp phụ trợ cho đồng đội. Có thể thấy sự ăn ý của bọn họ là vô cùng hoàn mỹ. Phía dưới Đế Duy Tư và Chu Trúc Vân nhìn thấy võ hồn dung hợp kỹ của Đế Mộc Bạch và Chu Trúc Thanh thì vô cùng ngạc nhiên, nhưng bọn họ rất nhanh tiếp tục chiến đấu. Hiện tại không phải là lúc cả hai có thời gian suy nghĩ. Trên không trung, trận chiến giữa hàng ma đấu la và Đường Tam vẫn chưa đi đến hồi kết. Lúc này vị trưởng lão kia của võ hồn đế quốc đã bị Đường Tam ép phải phóng ra vũ hồn chân thân. Một con da long màu đỏ rất nhanh xuất hiện uốn quanh thân thể hắn. Theo tiếng hét dài, hắn phóng thẳng công kích toàn lực mang theo những tia lửa điện về phía Đường Tam. Một kích này chính là võ hồn chân thân bản long côn của hắn. Sự gia nhập chiến đấu của Đường Tam và đám tiểu quái vật là một mắt xích quan trọng trong cuộc chiến mà có lẽ chính Bỉ Bỉ Đông cũng không thể đoán trước được. Liệu rằng Đường Tam sẽ đối phó với vị phong hào đấu la 96 cấp kia như thế nào? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.